Xin vinh danh tuyên dương các gương chó ngoan Bác Hồ năm học 2023-2024 của lớp 3 năm như sau. Xin tuyên dương em Nguyễn Quốc Hưng, Nguyễn Phương Anh, Trần Nữ Châu Anh, Lê Minh Anh, Võ Phạm Quang Anh, Đỗ Gia Bảo, Lâm Chiêu Dương, Nguyễn Võ Quốc Đạt, Hồ Minh Đức, Trần Minh Hùng, Nguyễn Sĩ Hưng, Nguyễn Phúc Khang, Phòng Ngọc Khánh, Trần Đình Hoàng Khôi, Giang Minh Long, Nông Nguyễn Mộc Miên, Lê Huyền My, Lê Na, Lê Bùi Thảo Nguyên, Nguyễn Ngọc Thảo Nhi, Trần Thanh Phúc, Huỳnh Nhật Tân, Lê Thanh Thùy, Phạm Bảo Trâm, Nguyễn Minh Triết, Trần Vĩ, Lê Ngọc Phương Vi, Trương Bảo Hân, Lê Hoàng Nam, Huỳnh Quốc Kiệt,